bao truyền thống bước đi dưới ngọn cờ, trường lương ngọc quyến mãi không phai mờ. Trải bao ngày tháng thầy cô vững trèo lối, suốt đời chăm sóc một vườn thơm hoa trái. Ôi đẹp sao mái trường anh hùng, khắc ghi vào tâm trí chúng ta. Hòa sáng bài ca dòng cánh bay xa, và bao lớp người hướng về từ bốn phương, gửi vào nơi đây trái tim yêu thương. Tự hào là đây Thái Nguyên quê hương. Về vang truyền thống bước đi dưới ngọn cờ, trường lương ngọc quyến mãi không phai mờ. Trải bao ngày tháng thầy cô vững trèo lối, suốt đời chăm sóc một vườn thơm hoa trái. Ôi đẹp sao mái trường anh hùng, khắc ghi vào tâm trí chúng ta. Hòa sáng bài ca dòng cánh bay xa, và bao lớp người hướng về từ bốn phương, gửi vào nơi đây. Cùng thầy cùng hát chúc bài ca, về một mái trường mến yêu của chúng ta. Dưới mái trường này cho ta trí tuệ, lương cánh ta bay bay đến tương lai. Vui đón bạn từ xa, con mình mãi sẽ cùng ta. Lương ngọc quyến mái trường hoa thơm, lương ngọc quyến thân thiết anh xa. Lương ngọc quyến biết cảm ơn ta, lương ngọc quyến biết hôm nay. Xin kính mời quý vị đại biểu, khách quý cùng thưởng thức tiết mục văn nghệ chào mừng do các em học sinh của nhà trường biểu diễn. Tiết mục hát múa bài ca trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến, sáng tác Đắc Huy. Xin kính mời quý vị cùng thưởng thức.
trường. Trong không khí phấn khởi, tự hào kỷ niệm 80 năm cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trong những ngày tưng bừng của năm học mới 2025-2026, cũng là năm học thứ 80 trong hành trình xây dựng và phát triển của trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến anh hùng. Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo, hôm nay trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến rất vinh dự được đón tiếp các đồng chí trong đoàn công tác của đồng chí Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên về thăm và làm việc với nhà trường. Ban tổ chức xin nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu sự hiện diện của quý đại biểu, quý vị khách quý. Đại biểu Bộ Quốc phòng trân trọng giới thiệu đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và phu nhân. Trân trọng giới thiệu đồng chí Thượng tướng Phạm Trường Sơn, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam. Trân trọng giới thiệu đồng chí Trung tướng Trần Minh Đức, Chủ nhiệm Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật. Trân trọng giới thiệu đồng chí Trung tướng Hồ Quang Tuấn, Chủ nhiệm Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng. Tham gia đoàn công tác, ban tổ chức trân trọng giới thiệu các đồng chí lãnh đạo Văn phòng Bộ Quốc phòng, Cục Tài chính, Cục Tổ chức, Cục Dân vận, Cục Chính sách, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB. Đại biểu Quân khu 1, ban tổ chức trân trọng giới thiệu đồng chí Thiếu tướng Trương Mạnh Dũng, Tư lệnh Quân khu 1. Đồng chí Thiếu tướng La Công Phương, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Quân khu 1. Đại biểu tỉnh Thái Nguyên, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh. Ban tổ chức trân trọng giới thiệu các đồng chí đại biểu các cơ quan Quân khu 1, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo, lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Thái Nguyên, lãnh đạo phường Phan Đình Phùng. Đại biểu trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến xin trân trọng giới thiệu nhà giáo ưu tú Nguyễn Thị Việt Hà, Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng nhà trường. Trân trọng giới thiệu có các thầy giáo, cô giáo trong Đảng ủy, Ban giám hiệu, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cùng toàn thể cán bộ, giáo viên, nhân viên nhà trường. Và ban tổ chức trân trọng giới thiệu tới dự hôm nay còn có các thầy giáo, cô giáo đã từng giảng dạy tại nhà trường khóa 1975-1978. Kính thưa quý vị đại biểu, các vị khách quý, sau đây ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời nhà giáo ưu tú Nguyễn Thị Việt Hà, Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng nhà trường báo cáo khái quát về tình hình của nhà trường. Trân trọng kính mời đồng chí. Kính thưa đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Kính thưa đồng chí Thượng tướng Phạm Trường Sơn, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam. Kính thưa đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên. Kính thưa các vị đại biểu, các vị khách quý, kính thưa các thầy giáo, cô giáo. Rất vinh dự và tự hào cho thầy và trò trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến hôm nay được đón đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng các đồng chí đại biểu thủ trưởng các cơ quan, đơn vị của Bộ Quốc phòng, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên đến thăm và làm việc. Thay mặt Hội đồng Sư phạm nhà trường, xin được gửi tới đồng chí Bộ trưởng, các đồng chí trong đoàn công tác, các quý vị đại biểu, khách quý lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Kính thưa quý vị đại biểu, các vị khách quý, trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến được thành lập vào tháng 10 năm 1946, là ngôi trường trung học đầu tiên của tỉnh Thái Nguyên và của cả vùng miền Bắc. Trường được vinh dự mang tên nhà chiến sĩ Lương Ngọc Quyến, biểu tượng của khí phách và tinh thần yêu nước Việt Nam. Ban đầu, trường chỉ có một lớp đệ nhất với khoảng 40 học sinh ở các thị xã và các huyện về học. Trong giai đoạn kháng chiến chống Pháp, trường đã trải qua 4 lần di chuyển, dừng chân tại các xã thuộc 3 huyện Đại Từ, Phú Bình, Đồng Hỷ.
Từ năm học 1956-1957, trường chính thức hoạt động tại địa điểm hiện nay. Nhà trường vừa dạy vừa tham gia phong trào kháng chiến với tinh thần dạy, học, kháng chiến. Hàng nghìn học sinh, thầy cô đã trực tiếp nhập ngũ trở thành những chiến sĩ cách mạng kiên cường, đóng góp xương máu cho sự nghiệp thống nhất đất nước. Ngày 13 tháng 3 năm 1960, một niềm vui và cũng là một niềm vinh dự tự hào đã đến với thầy và trò trường Lương Ngọc Quyến. Bác Hồ đã đến thăm trường. Tại đây, người đã chụp ảnh kỷ niệm cùng thầy và trò nhà trường, người căn dặn học sinh các cháu phải học tập tốt, lao động tốt, đoàn kết tốt. Bác căn dặn nhà trường phải không ngừng ổn định và phát triển nâng cao chất lượng đào tạo. Tình cảm ấm áp và những lời dặn dò ân cần của người đã trở thành nguồn động viên cổ vũ to lớn, giúp thầy và trò quyết tâm vượt lên những khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Kể từ đó, trường Lương Ngọc Quyến lấy ngày 13 tháng 3 hàng năm làm ngày truyền thống của nhà trường. Và cũng vào ngày 13 tháng 3 năm 2009, điểm Chủ tịch Hồ Chí Minh đến thăm trường Lương Ngọc Quyến đã được công nhận là di tích lịch sử cấp tỉnh. Từ năm 1975 đến năm 1986, nhà trường tiếp tục ổn định và mở rộng quy mô. Giai đoạn này, nhà trường đã trở thành điểm sáng của phong trào thi đua dạy tốt, học tốt. Từ đây, những tài năng trẻ đã bắt đầu tỏa sáng với nhiều học sinh đạt giải cao trong các kỳ thi học sinh giỏi các cấp, thành công trên hành trình lựa chọn nghề nghiệp. Bước vào thời kỳ đổi mới, nhà trường đã chủ động đổi mới toàn diện từ tư duy quản lý đến phương pháp giáo dục. Đội ngũ giáo viên không ngừng nâng cao trình độ chuyên môn và nghiệp vụ với 100% cán bộ giáo viên đạt chuẩn. Nhiều thầy cô đã vinh dự đạt danh hiệu giáo viên dạy giỏi cấp tỉnh, chiến sĩ thi đua các cấp. Nhà trường đã trở thành cái nôi ươm mầm nhiều tài năng khoa học trẻ với nhiều đề tài nghiên cứu khoa học đạt giải thưởng cao ở cấp tỉnh và cấp quốc gia. Từ năm 2016 đến nay, trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến luôn giữ vững là một trong lá cờ đầu của ngành giáo dục tỉnh nhà. Nhà trường đã triển khai mạnh mẽ chuyển đổi số trong quản lý và giảng dạy, chú trọng giáo dục toàn diện về kiến thức, kỹ năng, đạo đức và tinh thần khởi nghiệp. Nhà trường đã giao lưu và hợp tác với nhiều trường trung học phổ thông, trường đại học trong toàn quốc để nâng cao chất lượng đào tạo. Hiện nay, trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến có 45 lớp, mỗi khối là 15 lớp. Tổng số học sinh toàn trường là 2.061 em, trong đó có 192 em là con em cán bộ trong quân đội. Đội ngũ cán bộ, giáo viên, nhân viên nhà trường là 115 người, trong đó biên chế là 107 người. Đảng bộ nhà trường có 4 chi bộ trực thuộc với 86 đảng viên. Được sự quan tâm giúp đỡ của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên, Sở Giáo dục và Đào tạo, nhà trường đã được đầu tư xây dựng cơ sở vật chất và đẩy mạnh các hoạt động nhằm nâng cao chất lượng giáo dục. Hiện nay, trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến có cơ sở vật chất, trang thiết bị về cơ bản đáp ứng công tác dạy và học, 4 dãy nhà cao tầng với 46 phòng học, có đầy đủ thư viện, phòng giáo dục STEM, phòng truyền thống, các phòng học vi tính, phòng thực hành lý hóa sinh, nhà đa năng phục vụ luyện tập thể dục thể thao, sân chơi bóng rổ, bóng chuyền, bóng đá. Nhà trường có một website, một fanpage riêng để phục vụ công tác quản lý và truyền thông. Cảnh quan sư phạm của nhà trường ngày một xanh, sạch, đẹp. Năm học 2024-2025, toàn trường có 2.037 học sinh xếp loại học tập tốt và khá, chiếm 99,12%. Có 2.051 học sinh xếp loại rèn luyện tốt và khá, chiếm 99,8%. Thi học sinh giỏi cấp tỉnh đạt 253 giải, trong đó có 3 giải nhất, 38 giải nhì, 102 giải ba, 110 giải khuyến khích. Có 95 học sinh đạt danh hiệu học sinh xuất sắc, 1.237 học sinh đạt danh hiệu học sinh giỏi, 100% học sinh lớp 12 đỗ tốt nghiệp, có 19 em đạt điểm xét tuyển đại học từ 27 điểm trở lên đến 29 điểm. Đoàn học sinh tham gia hội thi khoa học kỹ thuật cấp tỉnh đạt 4 giải, trong đó có 1 giải nhất, 3 giải nhì. Trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến vinh dự là trường trung học phổ thông không chuyên duy nhất trong toàn tỉnh có dự án tham gia 2 cuộc thi cấp quốc gia. Dự án tham gia cuộc thi khởi nghiệp của học sinh sinh viên toàn quốc đạt giải 3. Dự án tham gia cuộc thi khoa học kỹ thuật toàn quốc đạt giải triển vọng. Năm học vừa qua, Đảng bộ nhà trường đã bồi dưỡng và kết nạp đảng cho 46 đảng viên là học sinh ưu tú của nhà trường. Kính thưa các quý vị đại biểu, các vị khách quý, trong suốt hành trình gần 80 năm qua, trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến đã đào tạo hàng chục ngàn học sinh, trong đó có nhiều người đã trở thành nhà khoa học, lãnh đạo, doanh nhân tiêu biểu của đất nước. Những nỗ lực và cống hiến không ngừng của thầy và trò nhà trường đã được Đảng, Nhà nước và bạn bè quốc tế ghi nhận bằng nhiều phần thưởng cao quý. Huân chương lao động hạng 3 năm 1986, huân chương lao động hạng nhì năm 1991, huân chương lao động hạng nhất năm 1996-2016, danh hiệu anh hùng lao động thời kỳ đổi mới năm 2000,
Huân chương hữu nghị của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào 2009. Kính thưa các vị đại biểu, kính thưa các vị khách quý, năm học 2025-2026 là một năm học đặc biệt quan trọng của trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến, là năm học thi đua lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng bộ các cấp hướng tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng, chào mừng kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống. Nhà trường tập trung chỉ đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, tiếp tục đổi mới công tác quản lý, bồi dưỡng, nâng cao ý thức trách nhiệm, đạo đức nghề nghiệp của đội ngũ nhà giáo, tiếp tục xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện, dân chủ, kỷ cương, tăng cường an ninh, an toàn trường học, giáo dục chính trị tư tưởng, đạo đức, lối sống, kỹ năng sống cho học sinh, quan tâm tới những đối tượng yếu thế trong nhà trường. Tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số, đa dạng hóa các hình thức học tập, nâng cao chất lượng dạy học ngoại ngữ, tạo chuyển biến tích cực rõ nét về chất lượng và hiệu quả giáo dục. Hưởng ứng chủ đề năm học của ngành giáo dục, kỷ cương, sáng tạo, đột phá, phát triển, trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến thống nhất chọn điểm nhấn kỷ cương trách nhiệm, sáng tạo đột phá, nâng cao chất lượng dạy và học, thi đua đạt nhiều thành tích, chào mừng Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2025-2030 là mục tiêu trọng tâm để xây dựng kế hoạch và tổ chức các hoạt động giáo dục trong năm học 2025-2026. Kính thưa các quý vị đại biểu, các vị khách quý, trong chặng đường phát triển đã qua, trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến đạt được rất nhiều những thành tích đáng tự hào. Nhưng tự hào nhất là dù ở thời kỳ nào, nhà trường cũng tạo được lòng tin đối với lãnh đạo các cấp và nhân dân tỉnh Thái Nguyên, khẳng định được vị trí của mình trong nền giáo dục tỉnh nhà. Trên chặng đường sắp tới, đặc biệt là hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống nhà trường ngày 13 tháng 3 năm 2026, nhà trường mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, sự chỉ đạo trực tiếp của Sở Giáo dục Đào tạo Thái Nguyên, sự gắn bó ủng hộ của các thế hệ học sinh, sự đồng thuận của xã hội để nhà trường tiếp tục vững bước trên mặt trận giáo dục, thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của ngành, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của quê hương, xứng đáng với niềm tin của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Thái Nguyên, xứng đáng một địa chỉ tin cậy trong sự nghiệp trồng người của ngành giáo dục và đào tạo, xứng đáng với niềm mong mỏi và niềm tin của thế hệ cha anh đi trước, thực hiện được lời căn dặn của đồng chí bộ trưởng khi thăm nhà trường trong những năm trước đây. Xin mời. Tôi rất muốn là các thầy cô giáo hãy cố gắng vì học trò thân yêu, vì tương lai của đất nước. Mong các thầy cô cùng với các học trò phấn đấu hơn nữa để thế hệ đi trước như chúng tôi lấy đó làm vinh dự, để khi quay về mà trường được đào tạo ra nhiều nhân tài hơn nữa cho đất nước. Xin trân trọng cảm ơn. Trân trọng cảm ơn nhà giáo ưu tú Nguyễn Thị Việt Hà, Bí thư Đảng bộ, Hiệu trưởng nhà trường. Kính thưa quý vị, trong niềm xúc động và tràn đầy tự hào, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, người con ưu tú của quê hương Thái Nguyên, đồng thời là cựu học sinh trưởng thành từ mái trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến anh hùng, lên phát biểu động viên thầy và trò nhà trường. Thưa các đồng chí lãnh đạo Thái Nguyên, thay mặt cho địa phương, Ban nhân dân, Hội đồng nhân dân, Ban nhân dân và Mặt trận Tổ quốc tỉnh, thưa các đồng chí đại biểu, thưa các thầy cô giáo qua các thời kỳ, thưa các cháu học sinh. Trước tiên là với cương vị một cựu học sinh của nhà trường, xin chúc toàn thể các đồng chí, các thầy cô giáo có mặt ở đây ngày hôm nay và các cháu học sinh chúc sức khỏe hạnh phúc, chúc các thầy giáo luôn dạy dỗ, các trò ngoan, học tập thật tốt. Xin cảm ơn. Cảm ơn các thầy cô giáo hôm nay là Thái Nguyên có một cái sự kiện trọng đại. Thành lập tỉnh Thái Nguyên, từ Thái Nguyên thành lập ra
tỉnh Bắc Cạn có cái thời gian là hơn 60 năm lại sát nhập lại thành tỉnh Bắc Thái, sau lại tách ra được mấy chục năm, nay lại thành tỉnh Thái Nguyên. Thành lập lâu như thế nhưng lại có một cái sự kiện trọng đại khác là Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên lần này đại hội lần thứ nhất. Bây giờ trường Lương Ngọc Quyến thì đứng chân ở trên địa bàn của phường Phan Đình Phùng. Phường Phan Đình Phùng thì tôi thấy cựu học sinh cấp 3 khóa 75, 78 cùng học với tôi một lớp, bảo nhà mình cũng ở phường Phan Đình Phùng. Xin thưa với các thầy cô giáo, thì hôm nay tôi được về đây theo phân công của Bộ Chính trị, thay mặt cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước về dự đại hội có đồng chí Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân, Ủy viên Thường vụ dự chỉ đạo và phát biểu của đại hội. Còn mấy tiếng nữa thì đại hội sẽ kết thúc. Sáng nay đã ra mắt ban chấp hành Đảng bộ, chiều nay thì sẽ ra mắt đoàn đại biểu đi dự đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 14 và sẽ kết thúc đại hội. Đây là một nhiệm kỳ đại hội mang tính lịch sử rất lớn để đất nước ta chuyển mình, vươn mình, quyết tâm xây dựng đất nước dân giàu, nước mạnh. 80 năm từ chính quyền 4 cấp nay thành chính quyền 3 cấp, từ cấp trung ương đến cấp xã. Rất nhiều đồng chí cán bộ lãnh đạo cấp sở của tỉnh xuống làm bí thư, có những đồng chí xuống làm chủ tịch Ủy ban Nhân dân và các cái chức vụ công tác khác. Công việc của xã thì nặng nề nên rất nhiều đồng chí phải làm từ sáng đến 7, 8, 9, 10 giờ đêm mới kết thúc được công việc. Đấy là nghỉ việc thôi, ngày hôm sau lại tiếp tục công việc. Đất nước ta vừa kỷ niệm 50 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước, 80 năm ngày cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Trong đó có lễ diễu binh diễu hành của lực lượng vũ trang, của quân đội, công an, của dân quân tự vệ, của các lực lượng quần chúng nhân dân, các tổ chức đoàn thể xã hội. Cả từ nếu năm 2024 thì cả từ Điện Biên 70 năm, rồi đến 50 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam tổ chức ở thành phố Hồ Chí Minh, và 80 năm cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 để tổ chức tại quảng trường Ba Đình. Kỷ niệm 70 năm tôi lên Điện Biên, thưa với các thầy cô giáo là từ ngày thành lập ra tỉnh Điện Biên, rồi tách cái tỉnh Điện Biên gồm có tỉnh Điện Biên và Sơn La, thì thành phố Điện Biên chưa bao giờ tắc đường. Lần đầu tiên tắc đường sau kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên. Còn năm 2004 khi tôi làm sư ở trường, như vậy là cách 20 năm tôi lên Điện Biên để kỷ niệm 50 năm chiến thắng Điện Biên ở mức độ khác nhau. Và đến bây giờ như thế chứng tỏ kinh tế chúng ta phát triển lên rất nhiều. Tôi biết là mạng cũng đưa, TikTok cũng đưa, về sau tôi mới biết thôi. Xe tôi đi không được, vừa tắc đường, vừa các bác cựu chiến binh này
dứt khoát phải cho bắt tay. Cho nên là tôi cũng rất thấy xúc động. Nói về những ngày ở nhà trường, tôi có 3 năm học tập ở đây, từ lớp 8 đến lớp 10, ngày đó có 3 năm Ngọc Quyến oai hùng lắm. Những ai là học sinh của trường Lương Ngọc Quyến rất tự hào, không cho chính bản thân học sinh mà cho cả gia đình, cho các thầy giáo cô giáo. Tôi học lúc đó tôi nhớ là thầy Đỗ Như Hiện làm hiệu trưởng, thầy Lạc Đức Thông làm hiệu phó. Sau thầy Lạc Đức Thông có thay thầy Đỗ Như Hiện để làm hiệu trưởng. Nhà trường thì kết nghĩa với nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Kiểm Khắc. Bây giờ thì là cái phần kết nghĩa đó hình như là thuộc Slovakia, khi đôi cái đất nước này ra. Tôi đón bà trưởng, bộ trưởng Bộ Quốc phòng Séc, bà bảo tôi thăm ngài vì trước là Kiểm Khắc là gồm Séc và Slovakia. Bà ra viết mời tôi sang thăm, bởi vì thủ đô Praha đẹp lắm. Tôi thì chưa sang, tôi bảo tôi hứa sẽ sang, nhưng mà về được 1 tháng thì bà lại đổi chức vụ khác. Ở các nước châu Âu người ta thay chức rất là nhiều, không như mình. Thế để có một cái kỷ niệm, có một cái lần là đại sứ Kiểm Khắc lên đây, nhà trường ta tổ chức học sinh đứng ở hai bên. Nhưng mà người Kiểm Khắc lúc bây giờ, người Slovakia bây giờ người ta rất thích cái bông hoa cúc màu vàng. Không biết giờ nhà trường còn đón theo cái cách hay không. Tất cả chúng tôi lúc tìm cái bông hoa cúc màu vàng cũng khó, không dễ như bây giờ, hoa trồng được nhiều như bây giờ. Thì báo cáo các thầy các cô như vậy. Cái thứ hai là tôi sang Lào, đây có hình ảnh của cố tổng bí thư Lào, chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Tôi cũng nói tôi học trường Ngọc Quyến, đồng chí phó thủ tướng bộ trưởng quốc phòng Lào, anh ấy sinh năm 48, anh nói với tôi là tổng bí thư học trường nước Ngọc Quyến. Bây giờ anh thôi chức bộ trưởng thì còn chức phó thủ tướng nữa. Anh có tên là Trần Sẵn Ngọc, Trần Nha Lào. Cảm ơn các đồng chí. Đồng chí Thông Luân Sisulit bây giờ đang tổng bí thư chủ tịch nước nói với tôi là trường đồng chí là có viên cố tổng bí thư của chúng tôi đấy. Người Lào ngày xưa ở đây nhiều lắm, báo các đồng chí như vậy. Có những người Việt Nam ta sang đó nói tiếng Anh người ta không nghe, nói tiếng Trung Quốc người ta không nghe, nói với nhau thế này thì chết rồi, không biết mua rau đâu. Có nói tiếng Việt thì tôi nghe. Nó cáo với thầy cô rất ấm mắt, tình nghĩa. Tôi sang Campuchia, đồng chí chủ tịch đảng CPP, chủ tịch thượng nhiệm bây giờ nguyên là thủ tướng Campuchia nói với tôi ra là anh sinh năm 1952, Samdech Hun Sen, cảm ơn Việt Nam lắm. Cứ năm nào tới ra Long Giao thì anh em mình lại gặp nhau ở Long Giao nhé. Long Giao là cái X16, cái cột mốc nơi đó anh Hun Sen lúc bây giờ năm 79 là chôn súng ở đó và tay không sang báo cáo với người Việt Nam, nhờ Việt Nam giúp Campuchia xóa cái chế độ diệt chủng Pol Pot Ieng Sary. Nhưng thế giới nó cứ xoay vần, mỗi một lúc mỗi một lần đất nước có một cái thay đổi nhất định. Nhưng tình cảm giữa con người của ba nước Đông Dương cùng Đảng Cộng sản Đông Dương lúc Bác Hồ thành lập bây giờ vẫn còn vẹn nguyên cái tình nghĩa này. Thì báo cáo các thầy cô và các cháu học sinh như vậy. Tôi mới đi Trung Quốc rồi, dự hội Hương Sơn Bắc Kinh. Nếu mà kế hoạch không thay đổi thì trong cái tháng 10 này tôi sẽ 3 lần đi nước ngoài nữa. Đi Bắc Triều Tiên, đi Lào, đi Phần Lan, đi Bulgaria. Tôi còn nợ khoảng gần 10 nước nữa người
người ta sang thăm mà mình chưa giải nợ. Thường là các bộ quốc phòng thăm nhau. Chỉ báo cáo các thầy cô giáo đấy là cái công việc phải làm thôi. Ai chưa đi nước ngoài thì háo hức lắm, còn đi nhiều như tôi thì háo hức mức độ vừa. Lớp 8 tôi học tôi giỏi, thầy thường thì thầy nói là ngày nhà đợi lá cọ, đến cổng trường nhìn sang bên trái là nhà ban giám hiệu, xong đến mấy cái lớp đó thì lớp 8 tôi học ở đó, trước cửa lớp là có cái bàn bóng bàn bằng xi măng. Đến khi tôi làm trung đoàn trưởng năm 98 thì tôi yêu cầu là trung đoàn cũng làm bằng bàn xi măng này. Nhưng mà tiến bộ hơn là ngày xưa kê bằng viên cảnh xong bắt qua cái que để đánh bóng bàn, thì anh em nó có cái lưới và báo cáo với các thầy các cô là bây giờ tôi cho làm một cái thanh thép ở dưới, cái căng cái lưới này cứ xong lại đút vào trong gầm bàn, nó không bị rách, không bị cái lưới bị nước mưa nó được về. Chiến sĩ háo hức lắm, trưa cũng đánh, đội mũ cối cũng đánh, bởi vì ở quê chúng em không có, mà chiều thì đông quá. Trung đoàn thì ở Trần, lúc đó trung đoàn chỉ có hơn 13 hectare. Tôi yêu cầu là ở dưới là đường đi của bộ đội, giữa các nhà, còn ở trên là phải làm cái dàn nước dàn bầu dàn mín, có nghĩa là trên dàn dưới đường. Muốn như thế phải làm cái dàn cao định. Thường mình làm cái dàn ngang ngược, đi vào dàn nước dàn bầu thường hơi cúi như này. Tôi không hiểu tại sao mà các cụ lại cứ phải cúi đi ở dưới dàn. Nhưng bây giờ là đi phải một đầu một với này, để đường còn đi được. Và nếu cần thì bộ đội có thể đứng đó tập thể dục, tập thể thao. Thì báo cáo với các thầy các cô thì đấy là từ nhà trường mà ra. Lớp 9, lớp 10 tôi học ở cái tầng 3 của nhà 3 tầng. Lớp 10D chúng tôi lúc bây giờ đông thì Thanh Tuyết ở đây có bảo chồng cô đang ngồi đây, cô thì mất làm lớp trưởng, phải làm chủ nhiệm, cô thầy văn, còn lúc đó thầy Hiền thầy toán, cả thầy cả cô cũng đã 250 rồi. Thì báo cáo với các thầy cô, khi tôi tốt nghiệp cấp 3 thì đồng thời tôi có quyết định gọi nhập ngũ, và tôi đi bộ đội từ ngày 26 tháng 8 năm 1978 và vẫn ở bộ đội đến bây giờ. Những kết quả mà cô hiệu trưởng người báo cáo tất cả mọi người ở đây, những hình ảnh để lại, tôi nhìn thấy hình ảnh cô giáo chủ nhiệm của chúng tôi. Cái này kết quả rất đáng trân trọng. Khi tôi làm tư lệnh quân khu tôi cũng về đây. Hôm đó tôi nhớ tôi còn gọi anh Lý Thái Hải, chủ tịch Bắc Cạn, anh Nguyễn Hồng Bắc là chủ tịch của Thái Nguyên, anh thì Lê Xuân Hòa và Bùi Xuân Hòa, phó bí thư thường trực, chủ tịch hội đồng nhân dân đến đây. Tôi mỗi anh gọi là 50 triệu. Anh Lý Thái Hải nói xin lỗi các thầy cô của mày nói cao thế thì tao đi đâu có tiền. Tôi xin lỗi, tôi nói anh em bạn bè vì tôi với anh Lý Thái Hải là bằng tuổi, còn anh Hòa với anh Bắc là kém tôi 2 tuổi, học cùng khóa. Tôi bảo tao cho mày vay, nhưng mà một ngày là 10%. Anh nghĩ thế nào anh ấy quay xe về nhà, anh lấy cái nhà anh ở đỉnh dốc rét này, đóng cái nhà trường để làm cái phòng thư viện. Không biết là hình ảnh lúc đấy là tôi cũng thấy có, rất là đáng quý. Hôm nay cũng có sẽ có quà, thì mà quà sẽ to hơn nhiều lần.
bác đến thăm là ngày truyền thống. Đúng, ngày truyền thống không phải là ngày thành lập. Đúng, tôi làm trung đoàn trưởng trung đoàn Sông Lô, trung đoàn trưởng trung đoàn 209 đóng quân tại sông Công Tả, lấy ngày mùng 2 tháng 9 năm 1947 làm ngày truyền thống. Vì sau khi đánh xong trận Sông Lô và đánh chìm tàu quân Pháp, và báo cáo với các thầy cô giáo là mới sáng tác ra bài Trường ca Sông Lô, và cũng có cả bài hát Sông Lô chiều cuối năm. Ai tìm về bên ai, tôi mà là ca sĩ tôi sẽ hát ngay. Nhưng không rõ ngày thành lập, thì xác định là tháng 10 năm 1946. Tôi nghĩ đây cũng là một đề tài ai cũng phải tham gia vào. Không nhớ được ngày sinh của mình thì hơn nhau chỉ 1 giờ sinh mà không biết thì rất buồn. Rất mong là cô hiệu trưởng, các thầy cô trong ban giám hiệu, các thầy cô giáo ta lục lại lịch sử. Bây giờ hơi chậm, nhưng có đề tài này vẫn còn hơn không? Tôi nghĩ như vậy. Ngày tôi chiến đấu ở trên Cao Bằng, lúc đó 19 tuổi, nhập ngũ được 6 tháng. Viên đạn đầu tiên, băng đạn đầu tiên tôi dành cho Thiên, đặt lên miệng hào mà cứ thế bóp cò không biết mục tiêu đâu, lấy can đạn cái đó. Sau đó là điểm xạ 2 viên một, đúng nhằm thẳng quân thủ bắn. Nhưng ngày đấy qua lâu, hơn 40 năm trước, ta vẫn phải nhớ đã ngày kháng chiến chống Pháp. Có những người cố vấn là người Trung Quốc, và kháng chiến chống Mỹ cũng có sự giúp đỡ của Trung Quốc rất nhiều. Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng Cộng sản Đông Dương lúc bây giờ thành lập ở Trung Quốc. Năm ngoái tôi tổ chức nhân kỷ niệm 80 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Tôi tổ chức một đoàn của lãnh đạo cấp cao của Quân ủy Trung ương, của Quốc phòng sang thăm lại các cái nơi đó. Tôi cũng sang cùng với Tổng Bí thư Tô Lâm sang bên đó, báo cáo tất cả các đồng chí là phòng học, nơi ở Bác Hồ còn vẹn nguyên. Những người dân ở đó người ta say sưa nói, say sưa kể chuyện về Bác Hồ, có đó bằng tiếng Việt. Còn ta thì chỉ biết nỉ hào và can bay, cảm ơn và can chèn. Tôi mới sang Trung Quốc, anh Đồng Quân Thượng tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, anh mời tất cả các bộ trưởng, mấy chục bộ trưởng, thì bằng rượu vang. Anh thì vang đỏ, anh thì vang trắng. Anh ấy gọi tôi ra, anh ấy gọi trợ lý của anh mang chai rượu đến 72 độ. Tôi với đồng chí uống. Tôi nói ở trong bụng tôi chưa có gì, anh bảo trong bụng tôi toàn rượu. Thế là phải nghiến răng uống chén rượu. Đúng là rượu thì đất nước. Cồn y tế đang có 70 độ thôi. Thì báo cáo với các thầy các cô như vậy. Bác Hồ thì đã dạy học sinh non sông Việt Nam có trở nên tươi đẹp hay không, và các nội dung tiếp theo chính là nhờ một phần lớn ở công học tập của các cháu, của các em. Bác lại dạy còn non, còn nước, còn người, thắng giặc Mỹ ta sẽ xây dựng. Hơn 10 ngày nay, nhưng bây giờ con số 10 này chắc con số 10 phải có nhiều con số thập phân đằng sau mới thành một số 1. Bác còn dạy ta sẽ đóng những con tàu đi khắp đại dương, nhưng phải có những con người đẹp nhất, biết căm thù và biết yêu thương.
chí Hồ Quang Tuấn, chủ nhiệm Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng, mời anh Tuấn đứng dậy. Đồng chí nguyên là sĩ quan hải quân, được học tập ở bên Liên bang Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết. Con số 10 thì còn ít, thì chưa với tới, nhưng con số 5 thì đã quá 2 phần. Có những ngày học tập ở nước Nga. Cho nên việc đóng những con tàu đi khắp đại dương bây giờ không phải là khó, và tàu của chúng ta đã đi khắp đại dương. Như vậy là lời thầy dạy, có những con người đẹp nhất, biết căm thù và biết yêu thương. Chúng ta đã thực hiện được lời dạy của Bác. Lần đầu tiên kỷ niệm 80 năm, trong kỷ niệm 80 năm ngày thành lập nước, quân chủng hải quân tham gia diễu binh trên biển. Hình ảnh này ai cũng biết, ai cũng xem. Có các loại phương tiện. Tàu đi trên mặt nước thì phải có máy bay đi che đầu. Tàu ngầm đi sâu dưới nước 700-800 mét cũng phải có máy bay đi che trên mặt. 70 năm Điện Biên, 80 năm thống nhất Tổ quốc, 50 năm thống nhất Tổ quốc, 80 năm thành lập nước. Các loại phương tiện không quân của chúng ta đều tham gia, tất nhiên cũng chưa hết. Đồng chí Phó Tổng tham mưu trưởng Thượng tướng Phạm Trường Sơn là một phi công. Anh cũng đã từng bay nhiều loại máy bay, trong đó có loại máy bay hiện đại nhất mà chúng ta đang có. Đồng chí Trần Minh Đức, Trung tướng chủ nhiệm Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, mời anh Đức đứng dậy. Khi chiến tranh nổ ra, có những loại nhiên liệu đặc trùng ta hoàn toàn phải nhập của nước ngoài, thì ngành hậu cần kỹ thuật đã phối hợp với Tập đoàn Năng lượng Việt Nam sản xuất ra nhiên liệu, ta tự chủ hoàn toàn. Rồi các loại phương tiện khác, ở cái Trung tướng Đào Đức Thắng, mời đồng chí Thắng đứng dậy. Chắc là tuổi hơn cô giáo khoảng 2-3 tuổi, trẻ nhất trong cái hàng đừng ngồi ở đây. Mấy tháng ngồi xuống, cảm ơn anh rất là nhiều. Chủ tịch kiêm tổng giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội, quen gọi là Viettel. Tôi chắc trong số này ít nhất 50% dùng mạng Viettel. Mạng Viettel mạnh hơn nhiều. Và nơi đó không chỉ có mạng Viettel, sản xuất ra rất nhiều loại vũ khí mang tầm chiến lược. Tên lửa 1 mach, 2 mach, rồi 3 mach, mỗi mach nhân với 1.000 cây số. Có như thế là bảo vệ được, mà muốn bảo vệ được tốt chắc còn phải phấn đấu nhiều hơn nữa. Nhưng mà còn 10 mắc và xây dựng được 8 mắc thành công chủ nghĩa xã hội, hoặc là đưa đến dân giàu nước mạnh, phồn vinh hạnh phúc, sánh vai với các cường quốc Nam Châu. Hay như thế nào đi nữa, nhờ công dạy dỗ các thầy cô, các học sinh bây giờ. Còn rất nhiều người khác, thời gian không còn, tôi nhìn đồng hồ rồi, các ông chí cho tôi đến 3 giờ kém 10 là phải rời đây rồi. Cho nên là bây giờ cũng đã đến 37 phút rồi. Cho nên là chúng tôi xin báo cáo với các thầy các cô là với cái tình cảm của nhà trường, học sinh, cựu học sinh, hai vợ chồng học chung một lớp,
các thầy các cô về đây hôm nay cũng nói lại kỷ niệm xưa thôi. Và cũng mong các thầy các cô, tôi khẳng định là thầy Bảo, thầy Hương và các thầy cô giáo ở đây ngày xưa làm gì có các học vị cao như bây giờ, mà các thầy dạy được ra như chúng tôi. Các thầy cô bây giờ học vị cao hơn rất nhiều, tiến sĩ, thạc sĩ rồi, thầy thuốc và thầy ở nhà giáo ưu tú rồi các học vị khác, thì chắc chắn là sẽ dạy được những học sinh tốt hơn. Bây giờ công nghệ cũng tốt hơn. Bây giờ chắc là không bắt đóng bìa quyển sách giáo khoa, cũng không bắt là phải gửi vào cho lại mượn. Anh trước em sau vẫn chưa cái chương trình đấy, nhưng mà tiến tới là lại quay về một chương trình đấy. Tôi nghĩ chứ không nhiều chương trình này cũng là một cái điều vất vả cho học sinh. Cũng có thể nó phù hợp với các thầy, các cô và các học sinh bây giờ. Nhưng với chúng tôi nó cũng chưa phải xưa cũ nhưng mà cũng ngoại lục tầm. Tôi nghĩ thế, và tôi cũng mong cái điều đó nó có cái gì cái chuẩn nhất để báo cáo với các thầy các cô. Đấy là tâm can của học sinh thôi, chứ không phải bộ chính trị, không phải này khác gì cả. Báo cáo với các thầy các cô. Thì hôm nay một nhân dịp ở đến trường thăm lại nhà trường xưa. Sáng nay tôi cũng nói với thư ký trợ lý là điện lại của nhà trường, còn thầy cô nào đã từng dạy tôi cái thời kỳ đó. Thì đến đây chắc là các thầy các cô thì còn nhiều lý do khác nhau, thì hôm nay cử đại diện cũng là quý. Tự nhìn là các thầy các cô tên thì không nhớ, mặt thì quen bởi vì có thầy tôi cũng không nhớ hết tên. Trong đầu tôi nó cũng có nhiều thứ để nhớ, nhưng mà cái này đáng nhớ thì lại không nhớ được. Thì rất mong các thầy các cô thông cảm. Xin qua các thầy các cô, xin qua cô hiệu trưởng, các cô thầy trong ban giám đốc, ban giám hiệu nhà trường, tất cả các thầy các cô có mặt ở đây, cho tôi được cho Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng với tư cách cá nhân xin chúc tất cả các thầy các cô, kể cả các thầy cô đã từng dạy tôi, một lời chúc sức khỏe, hạnh phúc, một lời chúc ngày trường Lương Ngọc Quyến mãi mãi là nhà trường như chúng tôi học ngày xưa. Khi đọc số báo danh mà 91 xong là đến 130 cái Đào Minh Giang đấy, nhà anh ấy bán xe đạp, cái sửa xe đạp ở chỗ Mỏ Bạch này, cái nhà có xe đạp đi tốt lắm. Còn tôi đi cái xe đạp này, đường từ Linh Sơn sang đây đi qua cái cầu Pháo Ánh này, đoạn từ cầu Pháo Ánh đến cầu Rào về nhà tôi toàn cái đá của cái bằng mổ bằng. Đi theo con đường giờ khoảng 2-3 phân này, nhưng mà chật ra sang cái này là lốp vành cong tháo mã phanh. Bây giờ thì chắc không có. Ngày xưa thì bánh cải tiến là gọi là cái bánh gì đấy, bánh toàn là bánh gia công, lốp cũng gia công. Trên cái ngày đó đúng là toàn cố vấn là đúng. Đấy. Có một lần thì tôi với anh Thịnh thì anh nghỉ rồi, tôi nghĩ anh thì tôi hai anh em anh đi bộ thì mình cho đi nhờ xe ở cái dắt ở trên kia xuống đây. Hóa là hôm ấy ông lại mượn được xe của chị gái đâu, tự đi tự xuống. Mình đi đứng xa đến đường thì rồi quay trở lại, nó ở thế này con xe đấy có tắt đường cái dắt lại một mình, nó có một kiểu bụng bị đói. Mà này cái dốc trường này sao nó cao lắm đấy, nó không thấp như bây giờ. Tại một lần đánh bóng bạc xong thì nhờ các anh Ngô Minh Hùng nữa, bây giờ nhà ở các ông thờ phường này ở đối diện bệnh viện Đa Khoa, anh ấy cầm những cái cặp, thực ra cái cặp nhưng mà cái túi vải bạt thôi, mà tao giả cái này nó bảo mày cầm này tao đố mình vứt, nó vứt thật. Cuối cùng ở chỗ chợ thành phố hôm sau công an gọi lên đồn là nhận, thế là khai trong đấy có những cái gì, trong đó có 2 cái vở, tiếp nhất 2 cái vở, chữ trong đấy không được nhiều. Tôi có những kỷ niệm rất là vui. Có cả kỷ niệm mà một bạn lớp tôi ngồi trong cái hầm đất sập xuống, hình như hồi vỡ xương chậu. Tôi với cái anh Hải thì là đá cầu dưới này, ngày xưa đá cầu trinh tôi đá rằng có nghề. Để báo cáo với các thầy cô, ngày thấy chỉ thế thôi. Để báo cáo với các thầy các cô và lời tâm sự xưa cũ thế, rất mong các thầy các cô được cảm. Xin trân trọng cảm ơn. Tôi xin có chút quà tặng cho nhà
trường. Cái cụ thể thì cô giáo chủ nhiệm, cô giáo hiệu trưởng biết rồi. Hôm nay tôi chỉ có cái bức ảnh mấy chục máy vi tính này thôi, để truyền hình có đủ sức đưa lên và tôi có đủ sức đóng góp. Thế còn cơ bản là phúc của người phúc ta thôi. Giao cho đồng chí chủ tịch ngân hàng quân đội chịu hết, và đồng chí Lưu Đức Thái cũng vậy. Sáng nay có quà tặng cho tỉnh cũng giao cho đồng chí Tào Đức Thắng, đấy, hai ông làm ra tiền này toàn họ làm, chịu trách nhiệm đấy. Báo cáo cho thầy cô thì mời các thầy các cô lên nhận quà. Nói một câu nữa, tôi xin mời các thầy cô dạy tôi năm 75, 78 nên tôi tặng quà. Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và phu nhân, kính thưa các quý khách quý, quý vị đại biểu. Mặc dù là đại tướng chỉ dành cho nhà trường có 30 phút thôi, nhưng tất cả chúng tôi ngồi đây đều cảm thấy là 30 phút đó vô cùng quý giá. Chúng tôi được biết thêm rất nhiều những thông tin về nhà trường thời mà chúng tôi còn có những người còn chưa ra đời. Báo cáo đại tướng thời Bộ trưởng học thì em còn chưa ra đời. Dạ. Thế mà qua câu chuyện của đồng chí Bộ trưởng thì chúng em càng cảm thấy thêm yêu quý anh bộ đội Cụ Hồ và thêm tự hào về quân đội nhân dân Việt Nam ạ. Trong niềm vui mừng, phấn khởi và xúc động, vô cùng xúc động, thay mặt tập thể cán bộ, giáo viên và nhân dân học sinh toàn trường xin được gửi tới Bộ trưởng và phu nhân lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất. Việc Bộ trưởng dành thời gian quý báu đến thăm và trực tiếp tặng quà cho nhà trường là niềm vinh dự lớn lao và cũng là đồng thời là nguồn động viên tinh thần rất lớn đối với thầy và trò chúng em. Chúng em nhận thức rất rõ rằng là đây không chỉ là sự quan tâm thiết thực về mặt vật chất đâu, mà còn thể hiện sự quý mến, sự khích lệ và cả những kỳ vọng của lãnh đạo, của thế hệ cha anh đi trước đối với sự nghiệp giáo dục của nhà trường. Tập thể nhà trường xin hứa là sẽ tiếp tục phấn đấu, cố gắng để thực hiện tốt cái lời căn dặn của Bộ trưởng. Một lần nữa xin kính chúc Bộ trưởng, phu nhân và gia đình, các đồng chí lãnh đạo, các vị đại biểu khách quý lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin trân trọng cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn cô. Kính thưa đồng chí Bộ trưởng, kính thưa các đồng chí lãnh đạo, các vị đại biểu, khách quý,
Buổi gặp gỡ hôm nay đã để lại trong thầy và trò trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến niềm vinh dự, tự hào và xúc động sâu sắc. Một lần nữa, chúng tôi xin bày tỏ niềm biết ơn chân thành tới đồng chí Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và quý vị đại biểu cùng với phu nhân đã dành thời gian và những món quà ý nghĩa đi về thăm và động viên cán bộ, giáo viên nhà trường. Xin kính chúc đồng chí Bộ trưởng và gia đình cùng các đồng chí lãnh đạo, các quý vị đại biểu sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Kính chúc cho tình cảm gắn bó giữa các thế hệ học sinh trường Trung học phổ thông Lương Ngọc Quyến với quê hương Thái Nguyên và Tổ quốc Việt Nam luôn bền chặt, thiêng liêng và cao đẹp. Và sau đây, xin trân trọng kính mời đồng chí Bộ trưởng, phu nhân cùng các đồng chí lãnh đạo, quý vị đại biểu, khách quý và cán bộ giáo viên, nhân viên nhà trường di chuyển ra sảnh ngoài của hội trường để xin chụp ảnh lưu niệm ạ.